Cái này là cái chiếc máy bay của tổng thống đây nè. Lên từ hướng bên kia đó. Anh cầm anh quay em được không? Em quay hoài à. Thôi quay cái chiếc này trong nghệ thuật chỉ sang cái chiếc này nó vẫn còn function này nhưng mà nó cái tổng thống Việt Nam của mình mà cái chiếc máy bay mà jet mà vẫn còn sử dụng được mấy ông xài hoài, phải không hả? Xài hoài luôn rồi, mốt không xài nữa cho vô bản thôi. Đừng nói phải mua vé vô nha trời. Let's go. Vô má coi máy bay không anh chưa coi máy bay. Gì vậy? Nào thôi, máy bay tổng thống. Rồi. Chắc là nấu đồ ăn cho tổng thống. Cà phê đồ bị bạn. Cái này chỉ phục vụ cho tổng thống rồi. Kitchen, just like a regular plane. Máy bay à. Tổng thống những gì tổng thống đã bay qua. Đây. Những ông tổng thống đã bay trên này nè, ông Kennedy nè, Kennedy. Đấy. Phô down bận cho tổng thống. Cái này giường cho con nít chứ làm gì có giường nào nhỏ xíu vậy? Nhưng mà một người sao nằm cho nó được anh, cái đó có chút xíu à. Oh, look, this is a bed. Oh, this is a bed. How'd they get up there? Oh man, cái này cool. That's a good làm cabin. They're probably little ladders. Check it out. Secretary station. Bàn họp. How cool. Look at that, not a computer. President conference room. Oh man, coi nè. Phòng họp. Look at that. Meeting room. Cắm khẩu trang. Đây có cái nhà vệ sinh nữa không? Hey man, look. Máy bay vệ tinh kìa. FM radio phone. Cái này chắc phòng của tổng thống là mấy ổng ngồi để mà mấy ổng nghe phone hay là nói chuyện. Ê, look. Nó là bedroom. Ok, em thấy cái đó rồi. Trời, máy bay nó không bự quá hả? Có nhiều người bay quá ha. Đồ của tổng thống đụng vô, chà đồ của tổng thống. Cái này là Có microwave này, mấy cái này đi được rồi ha, microwave. Nghe nói trong nó order new Air Force One. Hey babe, check it out, computer. Communication station. Thấy rồi. Cái vòng lái này. Wow, anh không ngờ là một cái máy bay nó có quá nhiều bathroom.